Chú mèo này vì muốn nhìn thấy chủ của mình mà đã kiên trì nhịn sự đau đớn lan tỏa khắp cơ thể để chờ chủ đến. Video này có hơi dài, mong mọi người có thể kiên nhẫn xem hết. Chú mèo này nằm bên trong thùng chữa cháy và đau đớn kêu rên không ngừng. Một chàng trai lúc đi về nhà vừa hay nghe thấy có tiếng động, nên đã mở thùng chữa cháy ra xem. Mắt của mèo con lúc này đã không mở nổi nữa, chân của nó cũng không ngừng vùng vẫy, nó đau đớn đến nỗi khóc rên thành tiếng dường như là sắp không chịu được nữa. Chàng trai tốt bụng lập tức đưa mèo con đến bệnh viện, hy vọng có thể chữa khỏi cho nó, nhưng thật không may là sau khi khám tổng quát, bác sĩ đã cho biết rằng chú mèo này khó có thể cầm cự được nữa. Đầu của nó đã bị thương rất nặng, 4 chân của nó gân cũng bị đứt hết, phần eo của nó cũng đã bị biến dạng, xương sọ cũng bị lõm sâu vào trong. Bác sĩ nói nếu làm phẫu thuật cứu nó thì cũng không thay đổi được gì. Chú mèo con này giờ chỉ còn một hơi thở cuối cùng. Đề nghị chàng trai hãy mau đi tìm người chủ của nó đến. Sở dĩ nó cố gắng cầm cự đến hiện tại chính là vì muốn gặp lại chủ của mình, có thể cầm cự tới hiện tại đã là một kỳ tích rồi. Chàng trai thấy hoàn cảnh bất hạnh của mèo con, bèn vội vã đi tìm chủ của mèo con. Mong mọi người có thể bấm like cho chàng trai này, một người lạ không quen biết mà còn có tấm lòng nhân từ đến thế. Đưa mèo con đến bệnh viện, lại còn giúp nó đi tìm chủ nhân, cũng may ông trời không phụ lòng người. Cuối cùng chàng trai tốt bụng đã tìm được chủ của mèo con. Sau khi đưa chủ của nó đến bệnh viện, thì người chủ lập tức chạy đến bên chú mèo con đang bị thương trầm trọng. Thời khắc chú mèo con nhìn thấy chủ của mình, thì rất muốn được quay về trong lòng của người chủ, nhưng giờ đây nó đã không thể đứng dậy được nữa, chỉ có thể vùng vẫy 4 chân của mình. Cô gái nhìn chú mèo con mà mình yêu thương đang bị cơn đau hành hạ, thì trong lòng buồn bã đến nỗi không nói lên thành lời. Cô cầu xin bác sĩ hãy cố hết sức chữa trị cho nó. Sau khi bác sĩ cho cô gái biết tình hình của mèo con, thì cô đã đáp rằng cho dù chỉ có 1% cơ hội thì cũng phải cứu cho bằng được nó. Cuối cùng bác sĩ cũng thấy rất đồng cảm và đồng ý làm phẫu thuật cho mèo con. Chàng trai thấy chú mèo bị thương nặng thì trong lòng cũng vô cùng buồn rầu, còn nói rằng phải tìm ra nguyên nhân sự việc, chỉ ít thì cũng phải biết tại sao chú mèo lại bị như thế. Chàng trai quay về đến tòa nhà, gặp bất kỳ ai cũng hỏi, nhưng ai cũng trả lời rằng mình không biết. Tối hôm qua bác sĩ làm phẫu thuật cấp cứu cho mèo con đến tận sáng sớm. Bác sĩ vô cùng tận tâm, cuộc phẫu thuật cũng diễn ra rất thành công. Sau khi cô gái nghe được tin này thì rất vui mừng. Cô thề rằng sau này sẽ không để mèo con rời xa mình nữa, nhất định sẽ bảo vệ thương yêu nó hết lòng. Ngày hôm sau bác sĩ cho cô biết một chuyện, khiến cô vô cùng xúc động. Chú mèo đã đỡ hơn rất nhiều, tuy rằng đã kiệt sức sau những đợt điều trị liên tục, nhưng may mắn là nó có một ý chí sống mạnh mẽ. Tuy chú mèo may mắn sống sót, nhưng 4 chân của nó rất khó để hồi phục, có thể sẽ phải mất một thời gian dài. Cô gái ôm chú mèo con vào lòng khóc không thành tiếng. Nhìn thấy cảnh mèo con đau đớn, khiến cho lòng cô đau như cắt. Từ nhỏ đến lớn nó đều sống cùng với cô, nhưng cách đây 2 tháng nó bị đi lạc, cô cũng đã đi kiếm nó khắp nơi. Về tới nhà cô gái vẫn rất đau buồn, chàng trai cũng đến an ủi, mẹ của cô gái cũng luôn ở bên cạnh động viên cô. Bà lo lắng nếu cứ tiếp tục như thế thì sức khỏe sẽ tụt dốc. Hy vọng cả nhà có thể bấm like và chia sẻ video để cho có thêm nhiều người biết được. Nếu đã không yêu thương, cũng xin đừng làm hại chúng. Mong mọi người có thể theo dõi kênh để chúng ta cùng nhau lan tỏa thêm nhiều điều tích cực. Cảm ơn mọi người. Chú mèo hoang này thường xuyên không tìm được thức ăn vào đêm khuya, vì quá đói nên nó cứ khóc rên không ngừng. Nó cùng với những con mèo hoang khác đã đi kiếm thức ăn và nước uống ở công trường gần đó. Không may là nó đã gặp vấn đề ở cổ, cái ống nước đó đã mắc trên cổ nó được 2 tháng. Từ lúc đó chú mèo hoang đã không dám kêu thêm tiếng nào nữa, cho đến khi một ông chú và một bà lão phát hiện ra nó. Ông chú đưa nhân viên cứu hộ đi đến nơi mà chú mèo hoang thường xuyên lui tới, nhưng do màu lông của nó rất giống với màu của cỏ khô gần đó, nên khó để tìm được bóng dáng của chú mèo. 1 tiếng sau, ông chú đã tìm thấy chú mèo hoang trên đống cỏ khô. Nhưng khi nhân viên cứu hộ đến gần, thì nó đã cảnh giác chạy đi. Nhân viên cứu hộ sợ nó chạy mất, nên cũng vội vã chạy theo sau. Nhưng lúc này chú mèo hoang đã không thấy đâu. Nhân viên cứu hộ cũng nhìn thấy có một bà lão đem đồ ăn đi đến, rồi đặt ở đó cho nó ăn. Các bạn hãy bấm like cho ông chú và bà lão tốt bụng này nhé. Bà lão cho biết mèo hoang rất ghét tiếp xúc với con người. Ban đầu bà còn muốn giúp nó lấy ống nước ra, nhưng nó lại không cho con người đến gần. Sau khi bà lão đặt thức ăn và nước uống xong xuôi thì liền rời đi. Nếu như không rời đi thì nó sẽ không chịu đến ăn. 10 phút sau, có 2 con mèo hoang ngửi thấy mùi đồ ăn nên đã đi đến. Rất nhanh sau đó chú mèo hoang này cũng đã quay về, nhưng nó không dám đến gần 2 con mèo kia. Mặt nó trông cũng rất căng thẳng. Nó dần đứng chững lại không đi tiếp nữa, bởi nó biết mình không hề giống với những con mèo khác, cũng biết rõ rằng cơ thể mình bị thương không đánh lại được chúng, nên chỉ có thể yên lặng ngồi ở đó chờ đợi. Bà lão và ông chú cho biết ngày nào nó cũng như thế, chờ những con khác ăn xong rồi đi hết nó mới dám tiến đến. Nhưng thức ăn đều đã bị chúng ăn hết, nên nó chỉ có thể uống nước để quên đi cơn đói. Bà lão thấy thế thì vô cùng buồn bã. Bà lần nữa đem thức ăn đến, nhưng khi nó thấy có người đi đến thì lại lập tức rời đi. Dường như nó biết bà không có ý xấu nên đã dừng chân lại. Nhưng cho dù bà có kêu nó như thế nào thì nó cũng không hề đáp lời bà. Nó rất cảnh giác với con người. Chờ sau khi bà rời đi, nó đói là người rồi, mới chậm rãi bước đến ăn. Có thể thấy được nó phải ăn uống một cách rất khó khăn. Lúc này những con mèo hoang khác lại kéo đến. Nó vẫn chưa ăn được nhiều thì đã chạy đi vì không muốn bị bắt nạt. Nó lặng lẽ nhìn những con mèo hoang kia ăn.
Bà lão xin nhân viên cứu hộ nhanh chóng cứu lấy chú mèo. Bà rất muốn đưa nó đi đến bệnh viện để lấy thứ đồ trên cổ của nó xuống. Như thế thì nó sẽ không cần phải sống một cuộc sống luôn trong tình trạng thấp thỏm và lo âu. Nhân viên cứu hộ đem đến một cái lồng sắt, sau đó đặt thức ăn thơm ngát vào bên trong. Rất nhanh sau đó nó đã xuất hiện. Dù đã đói cồn cào nhưng chú mèo hoang vẫn không quên cảnh giác. Nó dè chừng đi vào bên trong lồng rồi bắt đầu ăn. Nhân viên cứu hộ vội vã chạy đến để có thể nhanh chóng cứu được nó, nhưng chú mèo hoang bị hoảng sợ nên đã vùng vẫy đến nỗi miệng chảy máu. Máu trên vết thương ở cổ cũng không ngừng tuôn ra, có thể thấy được nó đang rất sợ hãi. Khi đối diện với cái chết, nó không thiết quan tâm đến vết thương của mình nữa. Rất nhanh sau đó nó đã được bà lão vỗ về và dần bình tĩnh lại. Sau khi đưa chú mèo đến bệnh viện, bác sĩ khám sơ qua cho nó. Cái ống nước trên cổ nó rất dày nên dao bình thường không thể cắt đứt được, chỉ có thể lấy máy cắt để cắt ra. Rất nhanh sau đó họ đã lấy được ống nước ra. Vết thương ở cổ đã vô cùng nghiêm trọng. Sau khi xử lý vết thương và băng bó xong thì đưa lại về buồng hồi sức. Bác sĩ cho biết tình hình đang rất tệ, chú mèo đã bị nhiễm trùng đến cả khí quản. Vết thương thời gian dài không được sát trùng kịp thời, khiến cho chú mèo không còn kêu được nữa, cần ở bệnh viện điều trị một thời gian. May mắn cho chú mèo, sau đó bà lão đã nhận chăm sóc cho nó. Hy vọng sau khi mọi người xem hết, có thể bấm like và chia sẻ video. Mong mọi người có thể theo dõi kênh để chúng tôi có thể truyền tải thêm nhiều năng lượng tích cực đến với mọi người nhé. Cảm ơn cả nhà. Chú mèo hoang này ngày nào cũng kêu gào trên cái lan can thép này, làm thế nào mà nó có thể mắc kẹt ở đó? Và nó ở trên đó đã được bao lâu rồi? Nhìn qua có thể thấy nó đang rất sợ hãi, có lẽ là đã lâu rồi chú mèo chưa được ăn uống gì. Có một người tốt bụng phát hiện ra nó, ông cho biết chú mèo con đã mắc kẹt ở bên trên hơn 10 ngày rồi, và đã một thời gian dài không được ăn uống gì. Mỗi ngày nó chỉ có thể nỗ lực kêu la, với hy vọng có người có thể phát hiện ra nó và cứu sống nó. Nhưng cây cầu thật sự quá cao, nên ông chỉ có thể đi cầu cứu nhân viên cứu hộ. Khi chàng trai nhìn thấy chú mèo con đang nằm bên trên cầu, thì nó đã không còn động đậy nữa, nằm không nhúc nhích ngay bên trên đó, khiến cho người ta vô cùng lo lắng, cũng không biết nó có còn sống hay không. Vì để tìm hiểu rõ tình hình, chàng trai liền lập tức lái xe đi đến trên cầu cạn. May mà chú mèo vẫn còn sống. Khi chú mèo nhìn thấy chàng trai, thì nước mắt của nó đã đẫm lệ, giống như là đang cầu xin anh hãy cứu lấy nó. Nhưng do nhân viên cứu hộ không có thiết bị cứu hộ chuyên dụng, và vì nghĩ cho sức khỏe của chú mèo con, anh liền mời bác sĩ thú y đến. Bác sĩ cho biết chú mèo đã mất nước vô cùng trầm trọng, đề nghị nên cung cấp thức ăn và nước uống cho nó trước, để bổ sung dinh dưỡng và năng lượng cho chú mèo rồi mới tiến hành cứu hộ sau. Ngay lúc này, nhân viên cứu hộ cũng đã gọi xe cần cẩu đến giúp đỡ. Đội cứu hộ cầm theo thức ăn và đi lên cần cẩu, tiến đến nơi chú mèo đang mắc kẹt để chuẩn bị đưa cho chú mèo thức ăn. Vì lo lắng chú mèo sẽ sợ hãi, nên vừa đặt thức ăn và nước lên trên thì họ liền rời xuống. Vì nếu khiến chú mèo sợ hãi thì nó sẽ nhảy xuống cầu. Như thế thì hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Sau khi đội cứu hộ rời đi không lâu, chú mèo dường như cũng đã nhìn thấy thức ăn, nên nó liền cẩn thận đi đến. Cơn đói bao trùm khắp cơ thể trong thời gian dài, khiến nó quên đi luôn chuyện mình đang gặp phải. Chú mèo ăn lấy ăn để thức ăn ở đó. Đồng thời lúc này chàng trai cũng sắp bắt đầu công tác cứu hộ. Các bạn ở đây hãy bấm like cho anh chàng nhân viên cứu hộ nhé. Anh không màng đến nguy hiểm mà bước vào cây cầu sắt nhiều năm chưa tu sửa. Chàng trai bò xuống rồi đặt cái lồng lên trên cầu, sau đó lại bỏ thức ăn vào lồng để dụ chú mèo đi vào. 10 phút sau, chú mèo đã đi ra từ mép cầu. Nó nhìn thấy chiếc lồng sắt thì liền quan sát tỉ mỉ, rồi cẩn thận đi đến gần cái lồng. Đột nhiên chú mèo bước hụt chân, khiến cho tất cả mọi người ai nấy đều lo lắng. May mà nó không hề rơi xuống. Chú mèo chịu đói lâu ngày, cuối cùng đã đi vào bên trong lồng. Chàng trai vội vã kéo cửa lồng xuống, thành công nhốt được chú mèo lại. Chú mèo thấy chàng trai đi đến, lại không hề lo lắng hay sợ hãi. Có lẽ là nó cũng biết rằng mình đã được cứu. Sau đó họ đưa chú mèo xuống mặt đất. Bác sĩ thú y lập tức bế chú mèo ra, rồi khám sơ qua cho nó. Chú mèo lúc này đã đói đến nỗi da bọc xương, hơn nữa phần móng vuốt cũng bị thương vô cùng nghiêm trọng. Nếu như công tác cứu hộ chậm trễ thêm một ngày, thì chú mèo có lẽ sẽ vì đói mà chết. Ông chú tốt bụng thấy chú mèo được cứu xuống thì vô cùng vui mừng, còn nói rằng mười mấy ngày nay luôn rất lo lắng cho nó. Vì để khám kỹ hơn cho chú mèo, bác sĩ thú y đã đưa nó đến bệnh viện, sau đó đã phát hiện ra móng chân của nó đã bị thương. Đoán rằng là do lúc trước chú mèo vì để sống sót mà cào tường quá mạnh nên mới bị như thế, còn lại thì không còn vấn đề gì lớn. Chỉ cần sau này chăm sóc thật tốt cho nó thì nó sẽ hồi phục lại rất nhanh. Chúng ta hãy cũng cùng nhau để lại bình luận, chú mèo có thể khỏe mạnh mà lớn lên nhé. Hy vọng sau khi mọi người xem hết, có thể bấm like và chia sẻ video. Mong mọi người có thể theo dõi kênh để chúng tôi có thể truyền tải thêm nhiều năng lượng tích cực đến với mọi người nhé. Cảm ơn cả nhà. Ông chú đi đến nhà kho kiểm tra như thường ngày thì vô tình phát hiện chú chó đã bị thương vô cùng nặng. Sau khi nó nhìn thấy chủ của mình thì lúc này nó mới nằm gục xuống. Chân sau của chú chó lúc này đã bị gãy, một bên mắt cũng đã bị tổn thương, hơn nữa máu còn đang tuôn chảy không ngừng. Dường như chú chó đã sắp không cầm cự được nữa. Ông chú lo lắng sốt ruột không biết làm cách nào, chỉ có thể gọi bác sĩ thú y đến. Bác sĩ thú y sợ trên đường đi đến bệnh viện chú chó sẽ đau đớn thêm lần nữa do xe trông chênh, nên đã tiêm một mũi thuốc gây tê cho nó.
Không lâu sau chú chó đã nằm yên xuống, có lẽ chỉ có lúc này nó mới được giải thoát, không còn cảm thấy đau đớn nữa. Bác sĩ nói chú chó đã mất máu quá nhiều, nên bắt buộc phải đưa nó về bệnh viện gấp để cấp cứu. Chú chó vẫn đang được cấp cứu bên trong phòng phẫu thuật. Chú lo lắng bồn chồn chờ đợi bên ngoài. Tại thời điểm này ông chỉ cầu mong chú chó có thể qua cơn nguy kịch. Cơm ông cũng không ăn, ông cứ đợi mãi cho đến tối khuya. Sau khi bác sĩ phẫu thuật 4 tiếng ròng rã, bác sĩ nói với ông chú rằng tình hình rất không khả quan. Một bên mắt đã không giữ được nữa, chân cũng không thể hồi phục lại, cả đời còn lại nó chỉ có thể sống trong bệnh tật. Miệng của nó cũng không thể khôi phục như trước nữa, sau này ăn uống có lẽ sẽ không ăn được các loại xương, còn phải chữa trị ở bệnh viện điều trị thêm một thời gian. Một tháng sau, ông chú đến bệnh viện thăm chú chó. Nó đã khỏe hơn trông thấy, chỉ là một bên mắt đã không còn thấy đường, cũng không thể đứng quá lâu. Xem tới đây mong cả nhà có thể bấm like và chia sẻ, để cho có thêm nhiều người biết được loài chó vì bảo vệ chúng ta mà không tiếc hy sinh mạng sống của bản thân, cũng để có thêm nhiều người chứng kiến được sự trung thành của loài chó. Hy vọng mọi người có thể bấm theo dõi kênh để chúng ta cùng nhau lan tỏa thêm nhiều điều tích cực. Cảm ơn mọi người.